còn yêu nhau, anh chấp nhận thương đau. Rồi ngày hôm nào em hỏi anh câu rằng tin tình là sao, thì anh nói anh yêu tiền. Tiền là thiên liêng, chung thủy nói không bằng. Đừng giận anh nghe. Chọn tiền nhé. Anh ơi, thực tế chúng ai tôi biết phải làm sao để đối diện với thương đau. Đành nhé ngạo ôm tôi. Ngay
ơi tôi tin được trái tim tôi rồi. Tình là em đau, anh ơi đành là làm sao. Tình nghèo như em chung thủy thôi anh hiểu. Tình giàu như ai thì chưa chắc yêu chung tình. Nghèo tiền như em xin lỗi anh không cần. Giàu tiền như ai anh chấp nhận.